Dùng kim siết thì chúng ta sẽ nhẹ nhàng siết nó vào. Rồi. Lắp chụp. Lắp cần gạt. Ta xoay ốc vào. Lắp chốt. Rồi. Chúng ta sẽ mở van nước ra và kiểm tra thành quả. Đó. Không còn giọt nữa các bạn nhé. Đó. Khá là ok. Rồi. Như vậy là kết quả rất là tốt. Chúng ta đã hoàn thành được cái công việc sửa chữa đường ống này. Đấy, nếu như các bạn cần thắc mắc hoặc cần tư vấn về cách sửa chữa đường ống nào thì hãy để lại bình luận ở phía dưới video. Mình sẽ nghiên cứu và tìm cách sửa chữa, hướng dẫn sửa chữa giúp các bạn. Cảm ơn các bạn và chúc các bạn một ngày tốt lành. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Xin chào.